Welcome po sa Pinoy Ako Showbiz News Update. Huwag po kalimutan i-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa panibagong video. Hello Finn and Becky fans. Here are latest update for them. Nakakakilig ang tagpong ito ni Finn at Becky nung araw na may event sila sa Vietnam, kung saan ay mapaiyak na si Becky sa tagpong yun ay agad namang kumuha si Finn ng tissue upang ibigay ito kay Becky, na di maiwasang punasan niya ito, kaya naman ang kanilang mga fans ay sobrang natuwa at nakaramdam ng kilig. Tại vì cái hình ảnh mà tất cả mọi người ở dưới đây và cầm những cái tấm ảnh như vậy, những người xem đó thì là một cái hình ảnh mà đã rất lâu rồi tôi chưa xem được. Tại vì Finn and Becky, first fan meeting in Vietnam. Becky ถ้าเขียนหนังสือใช่ไหมคือน้องเขียนเรื่องราวแหละในชีวิตประมาณนี้แล้วก็มีคำที่แบบคิดว่าน่าจะเข้าใจไม่ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้อ่านกันไม่เคยมีกับคนนั้น nếu mà tôi muốn có viết một cái quyển sách đó, thì tôi sẽ viết một cái quyển sách về cái cuộc sống của tôi thôi, cuộc sống hàng ngày của tôi hoặc những điều tôi đã trải qua. Tất cả trong cái quyển sách này thì tôi sẽ viết bằng những cái từ ngữ đơn giản dễ thôi để tất cả mọi người đều có thể đọc được.